Hello chào mọi người. Hôm nay mình sẽ bình luận về chủ đề nhận định giữa trận đấu giữa Wolves và Crystal Palace. Nhận định bóng đá giữa trận đấu Wolves Crystal Palace trong khuôn khổ vòng 37 ngoại hạng Anh mùa giải 2023-24 diễn ra vào lúc 21 giờ ngày 11 tháng 5. Sau đây tôi sẽ phân tích về thông tin lực lượng, đội hình dự kiến và phong độ của hai đội tuyển. Sau khi phàn nàn về quả penalty đầu tiên dành cho Man City, huấn luyện viên Oneni thừa nhận các cầu học trò của ông sẽ phải trả giá đắt cho những sai lầm ngớ ngẩn tại sân Etihad. Phong độ của Wolves đang đi xuống nghiêm trọng với chỉ một chiến thắng trong 9 trận gần nhất trên mọi đấu trường và 3 thất bại trong 4 trận gần đây. May mắn thay cho đội bóng đang xếp 12 trên bảng xếp hạng và suất trụ hạng của Wolves đã được an toàn từ trước. Tuy nhiên thì sự ăn sa sút này cũng chấm dứt hy vọng lọt top vào đấu trường châu Âu của họ. Đáng lo ngại hơn, họ đã chịu phải tắm quả penalty trong mùa này và bị dẫn trước ở hiệp 1 tới 13 lần. Chỉ xếp sau Sheffield, Burnley và Luton Town về thành tích không muốn. Ở bên kia chiến tuyến, chiến thắng trước MU giúp Crystal Palace lần đầu tiên trong lịch sử giải đấu có được cú đúp bàn thắng cả trên sân nhà và sân khách trước Quỷ Đỏ. Đây là chiến thắng thứ tư của Palace trong 5 trận gần nhất. Chuỗi phong độ ấn tượng cuối mùa giải của họ còn bao gồm các chiến thắng trước Liverpool, West Ham và Newcastle. Hiện đang xếp thứ 14, họ sẽ ít nhất vươn lên một bậc nếu đánh bại Wolves trên sân Moly Lake. Thực tế lịch sử cũng ủng hộ đại diện của thủ đô nước Anh. Palace đã thắng 4 trong 5 trận chạm trán gần nhất với Wolves tại Premier League, bao gồm chiến thắng kịch tính 3-2 hồi tháng 9. Tuy nhiên, thất bại duy nhất của họ trong chuỗi đối đầu là trận thua 0-2 trên sân Moly Lake cách đây hơn một năm. Sau thất bại muối mặt trước Man City cuối tuần qua, Wolves lại đón thêm thông tin vui về tình hình nhân sự khi Lemina phải rời sân giữa hiệp 1 vì căng cơ nhẹ. May mắn là đây có vẻ như là một sự thay người mang tính phòng ngự. Lemina cũng đang gặp phải vấn đề tương tự ở gân kheo và khả năng ra sân trước Crystal Palace còn đang bỏ ngỏ. Cầu thủ chạy cánh Pedro Neto cũng không chắc sẽ thi đấu. Trung vệ Dawson và hậu vệ cánh Chilwell là hai trường hợp chắc chắn vắng mặt hai bên phía đội chủ nhà. Bên phía Palace, thủ môn Sam Johnson chắc chắn sẽ bỏ lỡ trận đấu này. Ngoài ra, các cầu thủ Rob Holding, Lehmann và Dugard và Franca cũng khó lòng tham dự. Đội hình dự kiến giữa hai đội tuyển. Wolves dự kiến ra sân với đội hình 3-5-2 gồm Sa, Beno, Totti, Koeman, Semedo, Traore, Gomez, Benage, Naughty, Hoàng và Cunha. Crystal Palace dự kiến ra sân với đội hình 3-4-3 gồm Henderson, Grealish, Richard, Anderson, Munoz, Holt, Orton, Michel, Olise, Mateta và Eze.